làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Thì đầu tiên là Tân xin giải thích cái câu chuyện ngày hôm qua. Thì Tân có nói sai ở cái chi tiết là cái trận pháp này là gồm có 5 nam và 4 nữ. Nam là tượng trưng cho dương là ngũ hành, nữ là tượng trưng cho âm là đứng ở 4 cửa tử. Thì Tân sẽ giải thích nhiều hơn cái trận pháp này ở một phần tâm sự nào đó. Vì hôm nay thời gian của Tân cũng như sức khỏe của Tân Tân phải dưỡng để mà Tân ăn Tết, Tân còn đi chơi nữa. Chứ mà tâm sự liên tục thì không nổi. Câu chuyện ngày hôm nay là một câu chuyện mà đáng lẽ ra bạn của Tân nó cũng không có muốn kể cho Tân. Nhưng mà vì Tân nghĩ mình nên kể câu chuyện này để cho nhiều người ta biết và người ta có cái sự tôn trọng với tâm linh, và đặc biệt là tâm linh của các nước bạn. Và ở Thái Lan thì các bạn biết rồi, Thái Lan là một vùng đất linh thiêng và họ tôn sùng tâm linh một cách tuyệt đối, chứ không phải nửa vời hay là có người tin người không tin. Hầu như là họ hoàn toàn họ tin, dù cho họ có làm khoa học thì họ cũng tin. Cho nên chùa chiền ở Thái Lan và các nước lân cận chúng ta rất là nhiều. Vì sao mình gọi đây là vùng đất linh thiêng? Tại đây cũng là nơi là sinh ra nhiều loại bùa ngải, cũng như là rất nhiều oan hồn ma quỷ ghê rợn hơn cả Việt Nam chúng ta. Do họ trải qua rất là nhiều cái lịch sử mà liên quan đến nhiều cái bộ tộc chủng tộc khác nhau. Nhưng mà họ hoàn toàn tin vào tâm linh. Thì ở đây nếu những ai mà đã thích những cái câu chuyện ma của Thái Lan hoặc là những phim ma Thái Lan thì chắc chắn các bạn không thể bỏ qua cái bộ phim Giao ước chết. Tân không nhớ là Giao ước chết hay là Giao mệnh, mà Tân nghĩ là Giao ước chết. Thì câu chuyện này kể về hai người bạn nữ sinh đều đang trong cái giai đoạn rất là gọi là thăng hoa, dễ thương của tuổi học trò, và gia đình làm ăn rất là phát đạt và đang định mua một tòa nhà, một cái nhà ở trong một cái chung cư cao cấp đầu tiên của Thái Lan, và đang nghĩ đến một cái viễn cảnh thật là hoành tráng. Và rốt cuộc là do cái khủng hoảng kinh tế vào năm đó làm cho toàn cầu đều bị suy sụp. Không những riêng Thái Lan mà còn nhiều nước khác nữa đều bị rơi vào tình trạng gọi là phá sản, và không ít người tự tử. Và người ta không đạt được ước mơ của mình. Thì ba của một cái người nữ sinh trong đó bị rối loạn, bị điên. Thì hai người này mới dẫn nhau lên, hai người nữ sinh mới dẫn nhau lên trên cái tòa nhà đó. Vì tòa nhà đó bây giờ không được thi công mà xây dựng nữa, vì những người đầu tư họ phá sản hết. Thì cả hai quyết định tự sát ở trên đó. Nhưng mà rốt cuộc là một người bạn tự bắn mình chết, thì người còn lại không dám tự sát chung với bạn mình và bỏ chạy. Sau đó là lập gia đình và có một cuộc sống khác. Đến năm con gái của cái cô này 18 tuổi thì phải đối diện với sự trả thù của người bạn cũ kia. Thì những ai coi phim ma Thái Lan là đều biết cái phim này, vì người đạo diễn này là một người đạo diễn rất nổi tiếng và đem câu chuyện cái căn nhà, cái tòa chung cư ma này có thật tại Thái Lan để làm phim. Thì tất cả báo giới Thái Lan cũng đăng về những hiện tượng tâm linh ở nơi này. Là khi làm phim thì kêu rất là nhiều người thầy vào đó để cúng, và cái vai nữ chính đôi khi là họ nói không phải là do họ diễn, mà do một cái linh hồn nào đó nhập vào người để diễn. Thì cái câu chuyện này là một câu chuyện nhỏ để mà nói về cái căn nhà, cái tòa nhà chung cư ma này thôi. Nhưng thực sự đây là một gọi là tòa nhà chung cư ma có thật tại Thái Lan, và rất nhiều người đến đây để mà khám phá. Thì tại sao lại có một cái tòa nhà chung cư ma như vậy? Thì Tân xin giải thích các bạn rõ ràng để khi mà vào câu chuyện các bạn mới hiểu. Là cái tòa nhà này được xây lên, nếu theo phương diện tâm linh thì tòa nhà được xây lên và nó che đi cái gọi là chùa Xá Lợi. Một cái chùa Xá Lợi tại Thái Lan nằm ngay đó. Thì cái chùa này là cái chùa trấn vong và trấn ma quỷ của cái vùng của Thái Lan. Cho nên là chùa này rất là linh thiêng. Mà khi cái tòa nhà này xây lên thì nó đã xây qua được cái mái của chùa, và nó xây rất là cao, cho nên nó che hoàn toàn cái tầm nhìn
của các vị Phật ở trong ngôi chùa Xá Lợi này để nhìn ra ngoài Ratu Nam của Thái Lan. Và rốt cuộc là nó đã gây ra một trận gọi là rất là ghê rợn và trở thành một cái tòa nhà ma sừng sững ngay tại Thái Lan. Và không phải chỉ có một câu chuyện ma đâu, ở trong rất nhiều ma. Đối với người Thái Lan á, họ không giống như người Việt chúng ta. Người Việt chúng ta có những quy định như sau. Thứ nhất, khi nhà đó có người chết oan, tự tử, hoặc là người nhà bị mất, sau đó bỏ đi gì đó, thì trong căn nhà nó mới có ma. Nhưng còn Thái Lan thì khác. Một căn nhà bỏ hoang mà không ai sử dụng, không ai xem xét, không ai gọi là coi chừng, không ai đầu tư, thì ma có quyền vào trong đó để ở. Nó giống như là một cái khu ở của ma quỷ ở khắp nơi đổ về để ở. Thì bạn mình kể một câu chuyện. Cái câu chuyện này là nó liên quan đến cái ngành nghề bạn mình là hướng dẫn viên du lịch. Thì có rất nhiều người Việt Nam của mình hiện tại đã qua Thái Lan và làm nghề hướng dẫn viên du lịch cho người Việt ở bên đó. Là khi các bạn đi đoàn từ Việt Nam qua Thái Lan thì các bạn sẽ có những người Việt Nam bên đó hướng dẫn các bạn và nói tiếng Việt, và dẫn các bạn đi tham quan những nơi chùa chiền của Thái Lan. Thì bạn mình nói là có rất nhiều người qua đó họ không tôn trọng ngôi chùa Xá Lợi này. Khi họ bước vô họ chụp hình họ bận đồ rất là mát mẻ, và khi mình nhắc nhở thì họ tỏ ra khó chịu, họ không nghe mình. Và bạn mình có nhắc một cặp vợ chồng là đừng bao giờ chụp hình với cái tòa nhà ma này. Mặc dù rất nhiều người bỏ tiền vào trong đó để được đi lên tầng cao nhất và khám phá, và cũng đã không ít người gặp tai nạn sau đó khi mà trở về nhà. Thì cặp vợ chồng người Việt Nam này đã thốt ra những lời rất là không tôn trọng. Ví dụ như là nhà ma hả? Rồi sao? Con ma ở đâu? Muốn gặp ma lắm á, rồi sao? Thí dụ vậy. Rồi khi mà trở về khách sạn thì cái cặp vợ chồng này mới nói là trong đoàn mình là 13 người, thì không biết về được tới Việt Nam hay không. Thì bạn mình cảm thấy rất là lo lắng cho cặp vợ chồng này. Tại vì ở đây rất là linh thiêng, và cặp vợ chồng này đã chụp rất là nhiều kiểu hình mát mẻ, cũng như là xúc phạm đến cái tòa nhà ma này. Phải dùng từ là xúc phạm trực tiếp luôn, chứ không phải là đơn thuần, thậm chí khạc nhổ phun vào trong nhà này. Tại vì họ ở khách sạn của họ đó là do bạn mình book, thì nó rất là sạch sẽ và nó hoàn toàn không có ma. Và họ đã ở đây ít nhất là đã 2 đêm rồi, không có chuyện gì xảy ra hết. Nhưng đêm thứ 3 bắt đầu họ thấy rất nhiều con nít đứng xung quanh giường của họ. Khi mà họ ngủ thì người chồng là người đầu tiên nhìn thấy và hét lớn lên. Rồi sau đó người chồng mới dùng dãy, thì vợ mình bật dậy. Thì vợ mới hỏi là chuyện gì. Thì người chồng này mới nói với vợ mình là anh thấy rất là nhiều hồn ma con nít đứng xung quanh giường mình. Thì người vợ nói là chắc là do anh nằm mơ thôi, chứ ngủ đây 2 đêm rồi có chuyện gì đâu, mà khách sạn này kiến trúc nó Tây quá, em nghĩ chẳng có ma đâu. Thì người vợ mới ngồi dậy vén màn ra. Thì vừa vén màn ra là thấy một cái đầu, có một người đàn ông máu me đang nhìn vào kiến. Cả hai vợ chồng đều thất thần hết. Riêng người vợ là ngày hôm sau bị gọi là thần kinh không ổn định. Thì khi mà bạn mình biết cái chuyện này thì có khuyên hai vợ chồng là nên vòng lại cái chùa Xá Lợi này để gặp các vị sư ở đây, để người ta giúp mà trừ giùm. Tại vì đã phạm phải những cái con ma trong cái tòa nhà đó. Thì hai người này lại một lần nữa rất là ngông cuồng và nói rằng cái chuyện nó rất là bình thường. Tao không sợ ma, tao về Việt Nam coi nó có qua được tới Việt Nam hay không. Tưng nói thật sự các bạn, trong câu chuyện này Tưng phải kể các bạn nghe là vì tâm linh là có thật. Các bạn đừng nghĩ các bạn ở Việt Nam là Thái Lan nó qua không được. Nó là ma, muốn đi đâu là đi, miễn trả thù là đi. Mà dùng đất nó càng linh thiêng, mà nó càng tu luyện để trở thành ma dữ thì sẽ đi đến tận nhà bạn luôn. Thì hai vợ chồng này có bay về Việt Nam và bay về quê của họ. Thì khi về quê, người vợ không có tình trạng giảm đi, mà người vợ thường xuyên thấy người đàn ông đó ở trên trần nhà của mình, nhưng mà không có thân mình, chỉ có đầu thôi, và lưỡi rất là dài và nhìn người vợ. Người chồng thì không có cảm giác thấy, không nhìn thấy, nhưng nghe mùi hôi từ trên trần nhà. Mà nhà của họ là kiến trúc rất là Tây, không phải loại nhà mà ở dưới quê mà sập xệ. Tại vì họ là dân có tiền mấy bạn, họ là người có tiền. Thì sau khi thấy vợ mình vậy mà điều trị bệnh viện nhiều lần không hết,
Thì bệnh viện thì họ nói là do bị ám ảnh và bị gọi là tác động tâm thần nhẹ, cho nên họ cho thuốc ngủ. Cứ hễ người nào mà bị tâm thần, đầu tiên là sẽ cho thuốc ngủ để mà họ điều chỉnh lại cái tinh thần của họ. Nhưng mà ngủ nhiều lần mà không hết, tức có nghĩa bạn phải hiểu đó là hiện tượng bất bình thường. Một con người khi bị stress, họ phải uống thuốc thì đi ngủ hoặc là đi chơi, nhưng mà họ không hết. Thì hai vợ chồng này phải cố gắng đi chữa rất là nhiều nơi mà không hết. Thì người chồng bắt đầu mới nổi nóng và chửi lại một lần nữa, xúc phạm tâm linh. Chửi nếu như mày là ma thiệt á, mày hại vợ tao, mày ngon phải xuất hiện trước mặt tao đi, tao cho mày biết tao là ai. Thì đêm hôm đó khi người chồng ngủ, một cái đầu xuất hiện kế bên người chồng ngay lập tức. Và người chồng đó cũng thức thanh lên, la lớn lên và tinh thần bấn loạn y chang người vợ. Thì các bạn biết không, cả hai vợ chồng này đều nhìn thấy chung một hồn ma. Tất nhiên khi nó cho bạn thấy rất là ghê, bạn sẽ không kịp định hình được và bạn sẽ bị tâm thần ngay lập tức. Thì phải nói thật sự hai vợ chồng này rất là phước đức. Sau khi sự việc đó xảy ra được một thời gian, thì những cái người trong cái hội du lịch lúc đó họ liên hệ lại hai vợ chồng này để rủ đi du lịch tại một nước khác. Thì khi gọi đến thì người nhà mới kể toàn bộ sự việc này cho cái hội đó nghe. Thì hội đó mới tới thăm hai vợ chồng thì đều trong tình trạng bị điên hết. Và nói rằng là đang sống chung với cái linh hồn đó tại nhà. Và đêm nào cái linh hồn đó nó cũng ăn não của hai vợ chồng hết. Hai vợ chồng nhìn thấy rất là rõ nhưng không làm gì được. Đến bây giờ bị ngơ ngẩn ngẩn. Thì một người trong cái đoàn đó, trong cái đoàn mà những người đi du lịch đó, mới gọi điện cho bạn của mình ở Thái Lan để mà hỏi rằng là có thể nào giúp đỡ cá nhân thôi. Tại vì bạn mình dẫn đoàn chứ không phải là làm chuyện cá nhân. Sau khi dẫn đoàn xong hết thì bạn mình có cuộc sống riêng của bạn mình tại Thái Lan. Không nhất thiết bạn mình phải giúp đỡ những người đó, nhưng mà bạn mình là người có tâm cho nên là giúp đỡ. Khi đưa hai vợ chồng đó qua Thái để mà chữa thì là chữa theo diện tâm thần chứ không phải đi qua chữa diện tâm linh gì đâu. Thì cái tới nơi bạn mình đưa đến cái chùa Xá Lợi đó, là cái chùa ở đằng sau của cái tòa nhà ma đó. Thì khi đưa đến đó thì những người thầy ở đây người ta mới nói là do xúc phạm cái tòa nhà này. Tại tòa nhà này đã là một tòa nhà ma, nó là rất là dữ rồi. Mà để mà phá được nó thì một ngôi chùa Xá Lợi ở đây không có đủ sức mà làm, là phải tập trung rất là nhiều xá lợi ở các nơi về để mà tạo thành một cái trận đồ mà phá căn nhà này, mà chính phủ Thái Lan phải chấp nhận đập nát nó luôn, chứ không để nó sừng sững đó được. Để mà ánh mặt trời của Phật giáo có thể lan tỏa được khắp nơi thì mới trừ khử được. Thì các vị sư ở đây chỉ giúp được cho người vợ thôi. Tại vì người vợ dẫu sao đi nữa thì cũng là giống như Tân nghĩ là phước đức do ông bà để lại hay sao thì cái hồn này nó không có làm gì nhiều người vợ, cho nên là chỉ có để giúp được người vợ thôi. Và người vợ có thể tỉnh được 70% so với người chồng. Còn người chồng là hoàn toàn trong tình trạng bị điên. Có cố gắng cách mấy đi nữa thì cái linh hồn người chồng đã mất gần như là hoàn toàn, bị cái linh hồn, cái đầu lâu nè, cái đầu ma nó ăn. Thì các vị sư cũng đã lấy được cái đầu ma này để mà bỏ vô một cái hũ. Và sau đó là họ chôn ở ngay cái cây bồ đề ở đằng trước cái chùa của họ. Thì lúc này là bạn của mình cũng cảm thấy rất là sót. Tại vì bây giờ đưa cái anh này đi về lại Việt Nam, ảnh không còn sức lao động nữa và ảnh không làm gì được nữa. Thì bạn mình cũng đã có khuyên người vợ là về là chịu khó đưa anh này lên chùa thường xuyên để mà giải nghiệp. Tại vì cái anh này rất là nhiều nghiệp. Ở trong làm ăn thì Tân không biết ảnh như thế nào, nhưng mà cách đối nhân xử thế của ảnh đối với tâm linh, đối với con người và đối với ma quỷ là hoàn toàn không tôn trọng. Chính vì cái sự thách thức đó mà mới xảy ra nhiều việc như vậy. Và ghê rợn hơn là khi kiểm tra cái máy chụp hình mà ảnh chụp vợ ảnh, rồi vợ ảnh chụp ảnh trong cái lúc mà chụp trước cái căn nhà ma mà bạn mình đã ngăn cản đó, thì khi mà coi hình lại rất là nhiều những gương mặt người nằm ở ngay cánh cửa, tường và trên những cái đốm đen, là những cái cửa sổ đen rất là nhiều những gương mặt người đang cười với họ. Cực kỳ ghê rợn. Tân nói thiệt, ở Thái Lan không phải là vùng đất để chúng ta đến đó để giỡn đâu. Nhưng câu chuyện ngày hôm nay mình sẽ biết hai câu chuyện. Một là tại sao có một cái tòa nhà ma ở ngay đó, và cái tòa nhà nó ghê gớm đến mức độ nó thành ma.
là vì nó đã là cái vùng đất rất là linh thiêng, và người ta xây cái chùa Xá Lợi ở đó để mà chứng giữ những cái hồn ma kinh dị của Thái Lan quanh cái vùng đó. Thì rốt cuộc lại xây cái tòa nhà và che đi tầm nhìn của cái chùa đó. Chính vì vậy mà cái thế lực âm nó mới mạnh lên. Cho nên những ai đi qua đó là hoàn toàn không nên chụp hình. Mặc dù đây là một điểm du lịch, các bạn có quyền vào tham quan trả tiền, thậm chí đi lên tới sân thượng để chụp luôn. Nhưng mà rất là nhiều người Việt mình ở đó, người ta biết, người ta khuyên bạn đừng nên chụp thì bạn đừng chụp. Tại vì thật sự ra cái mà bạn nên chụp chung là với những tượng Phật, những ngôi chùa mà có xá lợi, có những cái phước đức. Đừng chụp những nơi mà có những oan hồn ở đó. Người ta đã đồn ở đó có ma, bạn đến đó bạn chụp hình để bạn khoe cho nhiều người biết là tôi đang chụp với lại tòa nhà có ma, rồi sau đó bạn qua chùa bạn chụp nữa. Thì bạn thấy có cái sự gì đó rất là kỳ, đúng không? Bạn đã theo ma thì theo ma luôn, bạn theo Phật luôn. Đằng này chụp chỉ để vui thôi. Bạn mua vui với người âm thì người âm cũng sẽ mua vui lại với bạn. Ai thiệt biết liền, đúng không? Thì qua cái câu chuyện mà bạn mình kể về hai vợ chồng này, thì Tân mong các bạn có cái suy nghĩ đúng hơn khi chúng ta tham gia du lịch theo đoàn ở bất cứ nước nào xung quanh chúng ta. Nơi nào cũng có thế lực người âm tồn tại. Đừng đùa giỡn với họ khi chúng ta không cùng ngôn ngữ với họ, không biết họ là ai, nhưng họ có thể hại được chúng ta. Còn nếu chúng ta một lòng tôn trọng, chúng ta kính cẩn thì không ai làm gì chúng ta hết. Thậm chí họ còn phù hộ chúng ta thành công nữa. Và bạn mình làm ăn rất là thành công ở bên đó là vì bạn mình tôn trọng. Lần nào đi ngang tòa nhà đó bạn mình cũng niệm Phật. Mặc dù là bạn mình không hề thích người âm, nhưng mà bạn mình vẫn niệm. Vì bạn mình biết bạn mình là người được cái nước đó cưu mang và tạo cho công ăn việc làm. Thì bạn mình tôn trọng những linh hồn cũng như những vị chư Phật ở đó. Thì bạn mình làm ăn rất là thành đạt. Qua cái sự chia sẻ của bạn mình thì Tân quyết định kể câu chuyện này cho các bạn nghe. Thì các bạn thấy như thế nào về câu chuyện thì cho Tân bình luận bên dưới. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để cộng đồng biết hơn những câu chuyện ma của Tân nữa. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn 5 giờ chiều ngày mai nha. Bye bye.